Ngày 24 tháng 12 năm 1968, vào lúc 21 giờ 30 phút giờ Houston, hơn 1 tỷ người, gần 1/4 dân số toàn cầu lúc đó, đang ngồi trước TV, radio, thậm chí đứng ngoài đường. Họ không xem phim, không xem bóng đá. Họ đang chờ một chương trình phát sóng trực tiếp sắp diễn ra, thứ mà chưa bao giờ xuất hiện trong lịch sử. Con người đón Giáng sinh, không còn ở trên trái đất. Hả? 3 người đàn ông đang ở đó, cách chúng ta gần 400.000 cây số. Và trong vài phút tới, họ sẽ nói chuyện với cả loài người. Và điều không ai ngờ là họ sẽ đọc 10 câu đầu tiên của Kinh Thánh, ngay đúng đêm Giáng sinh. Wow! Chào mừng anh chị em đến với Nhất Thế Giới, nơi chúng ta lần theo dấu chân lịch sử, giải mã những khoảnh khắc tưởng nhỏ nhưng đã xoay chuyển vận mệnh của cả nhân loại. Hôm nay chúng ta sẽ kể lại câu chuyện có thật 100%, đã được NASA công nhận là khoảnh khắc truyền hình có sức ảnh hưởng lớn nhất thế kỷ 20. Nếu thấy hay thì đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh Nhất Thế Giới để mình có động lực làm tiếp những video kiểu này nhé. Giờ thì thắt dây an toàn, chúng ta chuẩn bị rời trái đất thôi nào. Hả? Năm 1968, nước Mỹ sắp vỡ trận. Năm 1968 là năm tồi tệ nhất nước Mỹ, hay năm mà nước Mỹ gọi là địa ngục trần gian. Người ta giết nhau vì màu da, vì chính trị, vì chiến tranh. Tháng 4, Martin Luther King bị ám sát. Robert Kennedy bị bắn chết chỉ 2 tháng sau. Chiến tranh Việt Nam bước vào giai đoạn tồi tệ nhất. Biểu tình, bạo loạn nổ ra ở hơn 100 thành phố. Khảo sát Gallup, chỉ còn 36% dân chúng tin tưởng chính phủ. Và NASA lúc đó cũng không khá hơn, đang đứng bên bờ vực bị cắt ngân sách. Quốc hội dọa cắt sạch ngân sách chương trình Apollo. Và đúng lúc hỗn loạn đó, đến tháng 8 năm 1968, tin tình báo CIA, Liên Xô sắp phóng tàu có người vòng quanh mặt trăng trước cuối năm. Nếu Liên Xô thành công, họ sẽ trở thành quốc gia đầu tiên đưa con người vượt khỏi lực hấp dẫn trái đất, hạ bệ uy tín Hoa Kỳ, khiến ngân sách NASA bị cắt sạch. Chương trình Apollo kết thúc. NASA lúc này chỉ còn 2 lựa chọn: liều, đưa người lên mặt trăng ngay lập tức, hoặc Mỹ sẽ thua trắng trong cuộc đua không gian mãi mãi. Và họ đã chọn liều. Lúc này NASA làm một quyết định điên rồ nhất lịch sử. Lấy chuyến Apollo 8, vốn chỉ định bay thử quanh trái đất, hoàn toàn không có mục tiêu mặt trăng, nhưng giờ sẽ được đổi nhiệm vụ đưa thẳng tới mặt trăng luôn, không thử nghiệm trước và không có phương án B. Hả? Chỉ 4 tháng để chuẩn bị cho sứ mệnh nguy hiểm nhất loài người từng thực hiện lúc bấy giờ. Thành công thì lên mặt trăng đầu tiên trong lịch sử loài người. Thất bại thì 3 người chết, chương trình Apollo chấm dứt mãi mãi. Liên Xô đã đi trước Mỹ ở hầu hết các mốc đầu tiên. NASA biết rằng nếu không có một cú đột phá, nước Mỹ sẽ thua cuộc đua thế kỷ. Và đó là lý do Apollo 8 ra đời, một nhiệm vụ điên rồ mà chính các kỹ sư NASA cũng không tin mình sẽ được phê duyệt. Frank Borman, chỉ huy Apollo 8, nói một câu rất thật: NASA không liều lĩnh, nhưng năm 1968, chúng tôi không còn lựa chọn nào an toàn nữa. Apollo 8 vì thế trở thành nhiệm vụ liều nhất trong toàn bộ chương trình Apollo. 3 phi hành gia khủng nhất lịch sử. Vào ngày 21 tháng 12 năm 1968, tên lửa Saturn V, tên lửa mạnh nhất lịch sử, cao 110 m, nặng 3.000 tấn, phóng lên từ Florida. 3 phi hành gia bước lên tàu. Frank Borman, chỉ huy, người cực kỳ kỷ luật. Jim Lovell, phi công lệnh, sau này là chỉ huy Apollo 13. Bill Anders, phi công mô đun mặt trăng, mới 35 tuổi nhưng chụp bức ảnh nổi tiếng nhất thế kỷ. Đây là 3 người đầu tiên dám rời khỏi trường hấp dẫn trái đất, hướng vào không gian sâu của vũ trụ và đi đến nơi mà nếu chuyện xấu xảy ra thì không ai tới cứu được. Trong 3 ngày, họ rời khỏi quỹ đạo trái đất, tiến vào khoảng không tĩnh lặng, nơi không còn ngày, đêm như trên trái đất, chỉ có ánh sáng tuyệt đối và bóng tối tuyệt đối. 45 phút sau bóng tối mặt trăng. Ngày 24 tháng 12, khoảng 3 giờ sáng giờ Houston, Apollo 8 đi vào vùng bóng tối phía sau mặt trăng. Không sóng radio, không liên lạc, không ai biết họ còn sống hay đã chết. Đây là khoảnh khắc quan trọng nhất nhiệm vụ. Lúc này,
Tàu phải tự động đốt động cơ chính trong đúng 6 phút 10 giây để vào quỹ đạo mặt trăng. Nếu đốt sai, dù chỉ vài giây, họ sẽ bị bắn thẳng vào khoảng không vô tận, không bao giờ quay về được. Mất liên lạc hoàn toàn 45 phút, toàn bộ trung tâm điều khiển Houston nín thở, không ai nói được câu nào. Rồi bỗng nhiên, tín hiệu trở lại. Tiếng radio rè rè giọng Jim Lovell lên tiếng. Houston, Apollo 8 đây. Đốt động cơ hoàn tất. Chúng tôi đã vào quỹ đạo mặt trăng. Cả phòng điều khiển vỡ òa. Earthrise, bức ảnh thay đổi cả nhân loại. Trong vòng bay thứ tư quanh mặt trăng, tàu xoay đúng góc, lần đầu tiên trái đất hiện ra từ chân trời mặt trăng. Bill Anders trong buồng lái hét lên. Ôi Chúa ơi, nhìn cái ảnh kia xem. Trời ơi đẹp quá. Ông vội đổi phim màu, chụp liên tiếp. Bức ảnh mang mã F0814-2383, sau này được gọi là Earthrise, ra đời. Lần đầu tiên trong lịch sử, loài người nhìn thấy hành tinh mình từ bên ngoài. Một quả bóng xanh trắng nhỏ xíu, mong manh, lơ lửng giữa vũ trụ đen ngòm. Không biên giới nào hiện ra, chỉ có một ngôi nhà chung, chỉ là một hạt bụi đẹp đẽ giữa vũ trụ lạnh lẽo. Bill Anders sau này nói câu nổi tiếng nhất. Chúng tôi đã đi hết quãng đường này để khám phá mặt trăng, nhưng thứ quý giá nhất chúng tôi tìm thấy chính là trái đất của mình. Trái đất nổi lên từ đường chân trời xám bạc của mặt trăng, một chấm xanh trắng mong manh giữa vũ trụ đen tuyệt đối. Thế giới sống, mọc lên từ thế giới chết. Theo nhà sử học Robert Bull trong sách Earthrise, bức ảnh này như một tấm gương khiến nhân loại lần đầu tiên nhìn thấy chính mình, nhỏ bé và thống nhất trên một hành tinh mong manh. Còn nhà thơ Archibald Macleish viết ngay hôm sau trên New York Times. Khi ta nhìn thấy trái đất thực sự là gì, nhỏ bé, xanh và đẹp đến nao lòng giữa khoảng không im lặng vĩnh cửu mà nó trôi nổi, chính là nhìn thấy chúng ta là những người cùng ngồi trên một con tàu trái đất, là anh em trên vẻ đẹp rực rỡ ấy giữa cái lạnh vĩnh cửu của vũ trụ, là những người anh em giờ đây đã biết mình thực sự là anh em. Trong một năm đầy thù hận và chia rẽ, bức ảnh cho nhân loại thấy tất cả chúng ta chung một ngôi nhà. Nhiều sử gia khẳng định không hình ảnh nào trong thế kỷ 20 tác động mạnh đến nhận thức của loài người như Earthrise. Nó truyền cảm hứng trực tiếp và trở thành biểu tượng mở đầu cho phong trào bảo vệ môi trường toàn cầu. Năm 1970, ngày trái đất ra đời, lấy cảm hứng từ chính bức ảnh này. Thông điệp Giáng sinh nổi tiếng nhất mọi thời. Lúc 21 giờ 30 phút ngày 24 tháng 12 năm 1968, bước sang vòng thứ 9 quanh mặt trăng. NASA yêu cầu các phi hành gia gửi một thông điệp phù hợp cho nhân loại. Họ không biết ba người sẽ nói gì. NASA không viết kịch bản, không kiểm duyệt trước. Và rồi, trong khoảnh khắc 1 tỷ người đang dán mắt vào TV, rồi Bill Anders bắt đầu, giọng rất chậm, rất trầm. Now approaching lunar sunrise, and for all the people back on Earth, the crew of Apollo 8 has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters. Let it divide the waters from the waters. And God made the firmament, and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. God said, let the waters under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear, and it was so. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called he seas. And God saw that it was good.
And from the crew of Apollo 8, we close with good night, good luck, a Merry Christmas, and God bless all of you on the good earth. Im lặng 5 đến 7 giây trên sóng trực tiếp. Hàng trăm triệu người trên trái đất bật khóc. Nhiều người kể lại, cả quán bar ở Mỹ im phăng phắc, đàn ông ôm nhau khóc. Những người không tin tôn giáo cũng lặng người. Không ai ngờ rằng, đúng trong năm tồi tệ đó, một khoảnh khắc Giáng sinh bất ngờ đưa cả nhân loại về cùng một phía. Trong năm 1968 đầy chia rẽ, chiến tranh và hận thù, 10 câu kinh cổ xưa 3.000 năm tuổi trở thành lời chúc Giáng sinh chung của nhân loại. Di sản, sứ mệnh cứu cả chương trình Apollo. NASA bị kiện tụng suốt 3 năm vì dùng tiền thuế tuyên truyền tôn giáo. Nhưng chính phát sóng này đã cứu chương trình Apollo, Quốc hội tăng ngân sách ngay tháng sau. Bức Earthrise trở thành biểu tượng phong trào môi trường. Ngày trái đất đầu tiên năm 1970 lấy cảm hứng trực tiếp từ bức ảnh này. 55 năm sau, không một sứ mệnh nào, dù là Mỹ, Nga hay Trung Quốc, dám đọc lại kinh thánh từ không gian nữa. Chỉ có một lần duy nhất trong lịch sử loài người, vào đúng đêm Giáng sinh năm 1968, khi con người lần đầu tiên rời khỏi cái nôi trái đất, nhìn lại hành tinh mình và chọn cách chào nhau bằng 10 câu nói cổ xưa nhất của nhân loại. Và bạn biết không? Phi hành đoàn Apollo 8 sau này tiết lộ. Họ không định đọc kinh thánh từ đầu. Vợ của Frank Borman là người gợi ý, họ chỉ quyết định làm điều đó 3 phút trước khi lên sóng. Sau khi Apollo 8 hạ cánh an toàn xuống Thái Bình Dương ngày 27 tháng 12 năm 1968, NASA nhận được hàng chục nghìn bức điện chúc mừng và thư cảm ơn từ khắp thế giới, khoảng 50.000 đến 70.000 bức, theo hồ sơ NASA. Trong hàng chục nghìn bức thư gửi đến NASA sau đó, rất nhiều người đã viết rằng Apollo 8 chính là món quà Giáng sinh đẹp nhất, là tia hy vọng duy nhất trong một năm đầy đau thương và chia rẽ của nước Mỹ. Có một câu nói lan truyền rộng rãi sau chuyến bay, dù chưa tìm thấy bức thư gốc viết rằng các anh đã cứu năm 1968. Dù thật hay chỉ là truyền miệng, nó cũng cho thấy Apollo 8 đã ảnh hưởng lớn đến mức nào. Apollo 8 không hạ cánh lên mặt trăng, họ cũng không mang về mẫu đất đá, công nghệ hay phát minh. Nhưng họ mang về một thứ còn quý hơn, họ mang về một góc nhìn. Góc nhìn mà đến hôm nay vẫn đúng. Trái đất nhỏ bé, mong manh và không có biên giới. Chúng ta chỉ có một ngôi nhà, và chúng ta chỉ sống sót được nếu cùng nhau giữ gìn nó. Và như vậy, hành trình của Apollo 8 khép lại, nhưng góc nhìn mà họ mang về trái đất, về con người, về chính chúng ta thì chưa bao giờ khép lại. Mỗi lần Giáng sinh về, khi bạn nhìn lên mặt trăng, hãy nhớ rằng đã từng có 3 người đàn ông bay vòng quanh nó, nhìn ngược lại chúng ta và nhận ra điều mà cả nhân loại quên mất. Chúng ta chỉ có nhau và chỉ có một trái đất để cùng nương tựa. Bởi mỗi khi nhìn lại bức ảnh Earthrise, chúng ta lại nhận ra một điều giản dị mà sâu sắc, rằng ở ngoài kia, giữa bóng tối vô tận của vũ trụ, chúng ta chỉ có nhau, chỉ có đúng một ngôi nhà màu xanh và chỉ có đúng một cơ hội để gìn giữ nó. Nếu các bạn thấy câu chuyện hôm nay có ý nghĩa, nếu bạn muốn những video như thế này được lan tỏa đến nhiều người hơn, thì đừng quên nhấn like, chia sẻ video cho bạn bè và đăng ký kênh Nhất Thế Giới giúp mình nhé. Chỉ một hành động nhỏ của anh chị em thôi, nhưng là nguồn động lực lớn để tôi tiếp tục kể những câu chuyện mà lịch sử đôi khi lãng quên. Cảm ơn anh chị em đã dành thời gian đồng hành suốt chặng đường này. Chúc mọi người một ngày bình an và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo. God created the heaven and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." A Merry Christmas, and God bless all of you on the